Xin kính chào quý vị. Kính thưa quý vị, chúng ta đang sống dưới thể chế nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa Việt Nam do Đảng Cộng sản Việt Nam lãnh đạo và được Đảng Cộng sản Việt Nam phân công như sau. 1. Đảng Cộng sản Việt Nam lãnh đạo quốc gia Việt Nam. 2. Nhân dân Việt Nam làm chủ quốc gia Việt Nam. 3. Chính quyền phục vụ nhân dân theo nhu cầu chính đáng một cách công minh, liêm chính, chí công, vô tư. Ngoài ra, trong văn kiện Đại hội Đảng lần thứ 13 vừa qua có nhấn mạnh rất rõ tư tưởng của Đảng và Nhà nước. Lấy dân làm gốc, dân làm chủ. Dân biết, dân bàn, dân làm, dân kiểm tra, dân giám sát và dân thụ hưởng. Xây dựng nhà nước của dân, do dân và vì dân. Kính thưa quý vị, nhóm chúng tôi được thành lập với tên gọi Nhóm Tập thể Nhân dân làm chủ quốc gia. Vâng, làm chủ quốc gia. Đây là danh hiệu cao quý và đầy tự hào mà Đảng Cộng sản Việt Nam trao cho tất cả nhân dân Việt Nam chúng ta. Tên gọi này là món quà vô giá mà hàng triệu người dân Việt Nam, gồm các thế hệ cha ông đi trước, thế hệ chúng ta hiện giờ và các thế hệ con cháu mai sau, sẽ mãi mãi tự hào được vinh danh, mãi mãi tự hào được vì đó mà sống, chiến đấu, hy sinh, cống hiến và bảo vệ đến cùng. Kính thưa quý vị, trong video ngày hôm nay, chúng tôi xin giới thiệu đến quý vị hai phần, đó là phần 1, tổng hợp các phần góp ý của nhóm Tập thể Nhân dân làm chủ quốc gia chúng tôi gửi đến ông Vũ Chiến Thắng, Thứ trưởng Bộ Nội vụ, phụ trách Ban Tôn giáo Chính phủ, vì vừa qua ông Thứ trưởng có lời phát biểu đề cập đến việc cần ngăn chặn các hiện tượng tà đạo, được đăng trên báo Tuổi Trẻ Online ngày 2 tháng 4 năm 2021. Và phần 2 là trích đọc các phần bình luận thuận và trái chiều của các độc giả gần xa trên kênh YouTube của nhóm Tập thể Nhân dân làm chủ quốc gia chúng tôi. Xin đi vào phần 1. Trước khi vào phần chính, chúng tôi xin trích đọc bài được đăng trên báo Tuổi Trẻ Online vào lúc 20 giờ 40 phút ngày 2 tháng 4 2021 với tiêu đề Ngăn chặn các hiện tượng tà đạo. Xin kính mời chị Uông Thị Kim Tuyến trình bày phần bọc bài báo này. Xin kính mời chị ạ. Tuổi Trẻ Online, các tổ chức tôn giáo hợp pháp cần có trách nhiệm trong việc đảm bảo người dân khi có tín ngưỡng muốn gia nhập tôn giáo không bị kẻ xấu lợi dụng, lôi kéo vào những tổ chức tà đạo. Thứ trưởng Bộ Nội vụ Vũ Chiến Thắng nói, cần tăng cường tuyên truyền giáo dục pháp luật về tín ngưỡng, tôn giáo đến với nhân dân, nâng cao hiểu biết, nhận thức pháp luật của nhân dân về quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo để góp phần ngăn chặn các tà giáo hoạt động trái pháp luật, gây ảnh hưởng đến đời sống xã hội. Ông Vũ Chiến Thắng, Thứ trưởng Bộ Nội vụ, phụ trách Ban Tôn giáo Chính phủ, trao đổi bên lề cuộc gặp mặt chúc mừng chức sắc lãnh đạo các hội thánh Tin lành trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh nhân dịp lễ Phục sinh năm 2021 diễn ra ngày 2 tháng 4. Ông Vũ Chiến Thắng nhấn mạnh, để đưa các hoạt động tôn giáo, tín ngưỡng đi đúng đường hướng, đúng pháp luật, các cơ quan quản lý nhà nước về tôn giáo là Ban Tôn giáo các địa phương cần tăng cường phối hợp với các ban ngành liên quan như cơ quan quản lý văn hóa, công an tại cơ sở đẩy mạnh công tác kiểm tra, rà soát, chấn chỉnh kịp thời các hiện tượng trong sinh hoạt văn hóa trái pháp luật. Kiên quyết kịp thời xử lý các trường hợp vi phạm pháp luật mang tính tà giáo, gây xáo động đời sống xã hội cộng đồng. Thứ trưởng Bộ Nội vụ Vũ Chiến Thắng khẳng định, Đảng và Nhà nước luôn có chủ trương, chính sách
tạo điều kiện thuận lợi cho các tôn giáo hoạt động, đảm bảo quyền sinh hoạt tôn giáo và đời sống tự do tín ngưỡng của nhân dân. Cùng với sự phát triển của các tôn giáo hoạt động đúng hiến chương, đúng điều lệ và những quy định của pháp luật, thì cũng xuất hiện các tổ chức tôn giáo bất hợp pháp. Tổ chức tôn giáo chưa được công nhận, các hệ phái du nhập hay các nhóm tôn giáo phát triển trong nước hoạt động trái với quy định hiến chương, trái giáo lý, giáo luật chính thống của các tôn giáo, đi ngược lại phong tục truyền thống tốt đẹp của dân tộc. Các hoạt động truyền bá tà đạo, sinh hoạt tôn giáo trái pháp luật đã đi ngược lại những quy định của nhà nước về tôn giáo, như sử dụng các hình thức tuyên truyền, xuyên tạc, ma mị, lừa bịp để lôi kéo người dân, trong đó có cả hình thức trục lợi, xúc phạm đến nhân phẩm, đạo đức, quyền sống của con người, hay đi ngược lại phong tục tập quán truyền thống tốt đẹp của dân tộc. Theo ông Vũ Chiến Thắng, việc xuất hiện các hệ phái, giáo phái bất hợp pháp, các hiện tượng sinh hoạt tôn giáo trái pháp luật tuy không phổ biến nhưng hiện nay đã xuất hiện ở nhiều địa phương trên cả nước. Việc để các hệ phái, giáo phái, hiện tượng nói trên tồn tại trong thời gian dài, tụ tập đông người tham gia mà chậm bị phát hiện và xử lý, thì trước hết trách nhiệm quản lý nhà nước thuộc về các địa phương, và cơ quan chuyên trách quản lý nhà nước về tôn giáo là Ban Tôn giáo địa phương, nơi để các sự việc tiêu cực đó xảy ra. Trong những năm qua, để giải quyết các hiện tượng sinh hoạt tôn giáo trái pháp luật đã được dư luận, báo chí phản ánh, Ban Tôn giáo Chính phủ và các địa phương đã triển khai nhiều biện pháp nhằm tăng cường hiệu lực, hiệu quả quản lý nhà nước trong lĩnh vực tôn giáo, xử lý kịp thời các hành vi, hiện tượng, cá nhân vi phạm, kể cả vi phạm pháp luật lẫn vi phạm quy định của các tôn giáo trong việc thực hành sinh hoạt tôn giáo. Theo ông Vũ Chiến Thắng, để ngăn chặn dứt điểm tình trạng đó, bên cạnh việc nâng cao hiệu lực quản lý nhà nước trong lĩnh vực tôn giáo và tăng cường giáo dục ý thức pháp luật của người dân, còn rất cần sự vào cuộc chủ động của các tôn giáo đã được nhà nước công nhận và đang sinh hoạt tôn giáo đúng pháp luật. Các tổ chức tôn giáo hợp pháp cần có trách nhiệm tăng cường tuyên truyền, giới thiệu về tôn giáo mình để người dân khi có tín ngưỡng muốn gia nhập tôn giáo sẽ kiểm soát được hành vi, chính kiến của mình, không để kẻ xấu lợi dụng, lôi kéo vào những tổ chức tà đạo. Xin hết. Xin chân thành cảm ơn chị Uông Thị Kim Tuyến. Tiếp theo là phần góp ý của từng cá nhân về bài báo Tuổi Trẻ Online trên, cũng như để góp ý với ông Vũ Chiến Thắng, Thứ trưởng Bộ Nội vụ. Xin hỏi ở đây có anh chị nào muốn góp ý trước không ạ? Tôi xin mạng phép góp ý kiến đầu tiên. Dạ, xin kính mời anh Thiện. Tôi tên là Nguyễn Ngọc Thiện, hiện cư ngụ tại quận 10 thành phố Hồ Chí Minh. Tôi xin góp ý về lời phát biểu của Thiếu tướng Vũ Chiến Thắng, Thứ trưởng Bộ Nội vụ, phụ trách Ban Tôn giáo Chính phủ như sau. Nhà nước cho toàn dân tự do tôn giáo phải như sau. 1. Đưa dân trí của người Việt Nam sáng suốt. 2. Đưa dân trí của người Việt Nam không mê tín thì tôn giáo này được toàn dân hoan nghênh. Dân trí của người Việt Nam sáng suốt thì người dân phải có 3 không. Thứ nhất, không tin những gì thiếu thực tế và khoa học. Thứ hai, không tin đại những gì mà mình chưa hiểu rõ. Và thứ ba, không tin những chuyện vu vơ, mơ hồ. Người có trí khôn thì không tin 3 phần nói trên. Người có trí tuệ thì cũng phải có 3 phần như sau. Phần 1, khi suy nghĩ một điều gì thì phải xem xét cho thật kỹ lưỡng. Phần 2, khi thực hiện một điều gì thì phải sử dụng trí tuệ sáng suốt của mình thực hiện. Phần 3, khi tin một điều gì thì phải biết thật rõ ràng mới tin. Người nào thực hiện được các phần nói trên thì không tà đạo nào lừa gạt được mình. Tôi cũng xin lưu ý, những kẻ chuyên gieo rắc tà đạo, họ sử dụng tuyệt chiêu như sau. 1. Họ đưa linh thiêng huyền bí vào đạo của họ để dụ những người không biết để tin. 2. Họ tuyên truyền đạo chủ yếu là linh thiêng, không thực tế. 3. Họ nói làm sao để người không biết tin, để người có tiền tự nguyện đưa tiền cho họ. 4. Về mặt khoa học thực tế
thì họ không chứng minh được rõ ràng. Trên đây là thuật của những kẻ gieo rắc tà đạo. Phần đóng góp ý kiến của tôi xin hết. Trân trọng. Xin cảm ơn anh Nguyễn Ngọc Thiện ạ. Xin hỏi ở đây có anh chị nào muốn góp thêm ý kiến nữa không ạ? Tôi xin góp ý kiến. Dạ, xin mời anh Trúc Nhân ạ. Tôi tên là Đoàn Trúc Nhân, cư ngụ tại quận 8 thành phố Hồ Chí Minh. Xin góp ý kiến với Thiếu tướng Vũ Chiến Thắng, Thứ trưởng Bộ Nội vụ phụ trách Ban Tôn giáo Chính phủ về tà đạo như sau. Danh từ tà đạo theo nghĩa thông thường là đường đi của ma. Người dân nào đã theo tà đạo rồi thì bỏ bê các việc sau đây. 1. Việc nhà không lo mà cứ lo cho đạo tà. 2. Việc nước không màng đến mà cứ lo cho đạo tà. 3. Việc làm ăn không lo mà cứ lo cho đạo tà, vân vân. Người mà tu theo đạo tà rồi thì tối ngày cứ lo cho cái đạo tà này. Người mà tu theo đạo tà rồi thì tối ngày cứ lo cúng cho tà ăn. Người mà tu theo đạo tà rồi thì không lo cho gia đình. Những người này là tu theo đạo tà đó. Kính trình Thiếu tướng, làm sao để trừ cái nạn đạo tà này? Tôi xin góp ý trừ tà đạo như sau. Đức Phật có dạy nơi trái đất này là ngũ thú tạp cư. 1 là loài thần, 2 là loài người, 3 là loài ngạ quỷ, 4 là loài súc sanh, 5 là loài địa ngục. Vì vậy, chúng ta cầu ai bây giờ? Cầu loài thần ư? Loài thần không làm việc này. Cầu loài người ư? Loài người thì lo làm ăn, lo cho gia đình, lo cho tổ quốc. Cầu loài ngạ quỷ ư? Loài ngạ quỷ còn đi xin thức ăn của loài người. Cớ sao loài người lại đi cầu xin loài ngạ quỷ? Sao loài người không có trí tuệ vậy? Cầu loài súc sanh ư? Loài súc sanh là loài làm thức ăn cho loài người. Cớ sao loài người lại đi cầu loài súc sanh? Còn cầu loài địa ngục ư? Loài địa ngục là loài người làm sao thấy được loài địa ngục mà đi cầu loài địa ngục? Tại sao loài người lại quá kém như vậy? Kính thưa Thiếu tướng Vũ Chiến Thắng, Thứ trưởng Bộ Nội vụ, Thiếu tướng chỉ cần đưa ra 5 lời dạy của Đức Phật về việc cầu này. Người dân nào đọc được, mướn họ vào đạo tà này thì họ cũng không dám vào đạo tà. Thì đạo tà không tồn tại, nhà nước không cần dẹp đạo tà này. Tôi xin có mấy lời đóng góp về đạo tà, trân trọng. Xin cảm ơn anh Đoàn Trúc Nhân ạ. Xin hỏi có anh chị nào muốn góp ý nữa không ạ? Tôi xin góp ý ạ. Dạ, xin mời chị Tuyết Vi. Tôi tên là Võ Thị Tuyết Vi, cư ngụ Biên Hòa, Đồng Nai. Tôi xin góp ý với Thiếu tướng Vũ Chiến Thắng, Thứ trưởng Bộ Nội vụ, phụ trách Ban Tôn giáo Chính phủ về tà đạo như sau. Đạo tà là đạo chuyên đi lường gạt những người đụng đâu tin đó, lấy tiền của những người quá khờ này. Muốn dẹp đạo tà này, duy nhất phải làm sao cho nhân dân biết sự thật ở trái đất này, thì đạo tà không tồn tại được. Tôi xin đưa ra cụ thể như sau. Như đạo tà là đạo chuyên hành nghề cúng, nhưng họ nói là cúng để các vị nào đó ăn. Đây là gạt những người quá kém về kiến thức khoa học. Họ mới tin, chớ người trí thức có ai tin chuyện này đâu. Vì sao những người trí thức họ không tin? Vì ở trái đất này là nơi ngũ thú tạp cư, tức 5 loài sống chung: thần, người, ngạ quỷ, súc sanh, địa ngục cùng với thực vật. Vậy cúng cho ai ăn? Loài nào thì ở thế giới loài đó. Tất cả các loài đều sinh hoạt riêng của loài mình. Chuyện cúng này mấy người tổ chức đạo tà chủ trương như vậy, cốt là để vơ vét tiền của những người quá dại. Ai nói gì cũng tin, còn gọi là tin mù quáng, không có trí khôn. Nếu quốc gia nào có nhiều người mù quáng như vậy thì quốc gia đó sẽ suy yếu, dân tộc đó khiếp nhược. Loài người đã sống vào thời kỳ văn minh rồi thì phải sống bằng kiến thức khoa học mới phải. Đã văn minh rồi mà ý nghĩ còn hiểu vào thời kỳ đồ đá, đồ đồng thì đâu phải là con người văn minh. Hiện nay ai cũng sử dụng ô tô sang trọng, tại sao mình còn phải sử dụng xe bò, xe ngựa? Thật là con người quá ấu trĩ, quá khờ, quá dại dột. Không đúng là có người sống thời văn minh. Kính thưa Thiếu tướng Vũ Chiến Thắng, Thứ trưởng Bộ Nội vụ, phụ trách Ban Tôn giáo Chính phủ. Phần này
thiếu tướng chỉ cần cho phổ biến rộng rãi ra thì không còn người dân nào còn khờ như vậy, thì đạo tà không ai theo, không cần dẹp chi cho mít lòng. Tôi xin có mấy lời đóng góp ý kiến về tà đạo, xin trân trọng. Xin chân thành cảm ơn chị Tuyết Vi ạ. Có anh chị nào góp ý nữa không ạ? Tôi xin góp ý kiến. Dạ, mời anh. Tôi tên là Nguyễn Văn Nhàn, cư ngụ huyện Xuyên Mộc, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu. Tôi xin góp ý với Thiếu tướng Vũ Chiến Thắng, Thứ trưởng Bộ Nội vụ, phụ trách Ban Tôn giáo Chính phủ về tà đạo như sau. Người tu mà hành đạo tà là những người này lợi dụng danh từ đạo để kiếm tiền, nên hành các nghề như sau: lừa người không biết để móc tiền của những người không biết này, gồm: thứ nhất, vẽ bùa bán; thứ hai, viết phép bán; thứ ba, bày đủ thứ chuyện linh thiêng để lừa gạt người không sáng suốt, vân vân. Đây là những người chuyên hành đạo tà đó. Vì nhà nước cho tự do tín ngưỡng, tôn giáo nên khó dẹp những người đạo tà này lắm. Muốn dẹp những người chuyên hành nghề đạo tà này, Bộ Nội vụ chỉ cần ra văn bản trình bày rõ gì là đạo tà, thì chính quyền địa phương có căn bản luật thi hành, thì không ai dám hành nghề đạo tà nữa. Yêu cầu nhân dân giám sát đạo tà này bằng cách là nhân dân thấy chỗ nào hành đạo tà, đến hỏi tu theo đạo tà được gì, có lợi ích cho bản thân và quốc gia không. Nếu người tổ chức đạo tà mà không trả lời được, thì nhân dân mời chính quyền đến lập biên bản, đưa ra tòa xử về hành đạo tà. Bộ Nội vụ mà thực hiện như vậy thì không có đạo tà nào dám hành nghề. Phần góp ý về đạo tà của tôi đến đây là hết. Xin trân trọng. Xin cảm ơn anh Nguyễn Văn Nhàn. Ý kiến của các anh chị thật sự là rất thực tế và thiết thực lắm ạ. Xin hỏi là có anh chị nào muốn đóng góp ý kiến gì nữa không ạ? Dạ, xin được kính mời chị Huỳnh Thị Thu Lan ạ. Tôi tên là Huỳnh Thị Thu Lan, cư ngụ thành phố Cà Mau, tỉnh Cà Mau. Tôi cũng xin góp ý kiến với Thiếu tướng Vũ Chiến Thắng, Thứ trưởng Bộ Nội vụ, phụ trách Ban Tôn giáo Chính phủ về tà đạo như sau. Muốn dẹp đạo tà này rất dễ, mà người hành đạo tà này không oán trách nhà nước. Bộ Nội vụ chỉ cần làm các việc như sau. Nhà nước cho tự do hành đạo, và đạo thì phải có giáo lý, đạo thì phải có giáo kinh, đạo thì phải có giáo luật, đạo thì phải có giáo lễ, đạo thì phải có giáo điều, đạo thì phải có nội quy, rồi đạo thì phải có tổ chức, vân vân. Đạo tu gì thì phải treo bảng nêu pháp môn tu đó thật rõ ràng. Đạo tu thì phải đưa con người đến chân thiện mỹ. Đạo tu có lợi cho bản thân người tu. Đạo tu không lừa người khác. Đạo tu không làm cho người tu ngu đần. Đạo tu không làm hại quốc gia, vân vân. Tiêu chuẩn của một đạo nó là như vậy mới gọi là đạo chánh tín. Còn đạo mà làm những chuyện linh thiêng, đạo làm con người khiếp nhược, đạo làm con người sợ hãi, đạo mà gặp ai cũng lạy cũng xá, đây là đạo ngu dân. Chính đây là đạo tà đó. Nếu là chánh đạo thì cho người xung quanh hỏi tự do, không từ nan một câu hỏi nào, dù có khó đến đâu, đây mới gọi là chánh đạo. Còn tà đạo thì không dám cho ai hỏi câu nào. Nếu có cho người khác hỏi thì trả lời không đúng sự thật chút nào, trả lời tầm bậy, trả lời vớ vẩn. Nếu đạo lập ra, chính quyền khuyến khích nhân dân đến hỏi về đạo này. Nếu đạo mà trả lời thông tất cả, hợp lý và khoa học, thì cán bộ ban tôn giáo địa phương cấp phép cho đạo này sinh hoạt tập trung. Còn tà đạo thì ban tôn giáo địa phương cương quyết dẹp bỏ. Kính thưa Thiếu tướng Vũ Chiến Thắng, Thứ trưởng Bộ Nội vụ, phụ trách Ban Tôn giáo Chính phủ, Bộ Nội vụ chỉ cần thực hiện như vậy
thì không ai nói nước Việt Nam là không cho tự do hành đạo. Phần góp ý về đạo tà của tôi đến đây là hết. Xin cảm ơn. Xin cảm ơn chị Huỳnh Thị Thu Lan. Có ai muốn phát biểu nữa không ạ? Tôi xin có ý kiến ạ. Dạ, xin mời chị ạ. Tôi tên là Uông Thị Kim Tuyến, cư ngụ quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh. Tôi xin góp ý với Thiếu tướng Vũ Chiến Thắng, Thứ trưởng Bộ Nội vụ về tà đạo như sau. Theo tôi, muốn biết đạo nào là đạo tà, đạo nào là đạo chánh, nhà nước không cần quan tâm đến việc này. Vì sao? Vì đảng đã phân công nhân dân làm chủ quốc gia thì để nhân dân lo. Nhà nước chỉ cần ra văn bản hướng dẫn gì là đạo tà thì nhân dân làm chủ quốc gia coi theo đó mà thực hành và báo cáo cho chính quyền biết là đủ. Chính quyền đến lập biên bản, đưa ra tòa xử theo luật pháp. Vì luật pháp nước Việt Nam quy định toàn dân phải sống đúng theo hiến pháp và pháp luật. Vì vậy, phần đạo chánh hay đạo tà để cho nhân dân lo, không việc gì qua được tai mắt của nhân dân. Chính quyền đừng sợ chuyện này. Tôi cũng có đề nghị với Bộ Nội vụ như sau. Nhà nước chỉ cần ra luật xác định chánh đạo là đạo có đầy đủ 12 phần như sau. 1. Có cơ sở xây dựng tu hợp pháp. 2. Có tổ chức ban tổ rõ ràng. 3. Có giáo lý rõ rệt. 4. Có giáo kinh trình bày đạo thực tế và khoa học. 5. Có giáo lễ để tín đồ thực hiện hoàn chỉnh. 6. Có giáo lực để tín đồ khép mình vào khuôn khổ lực. 7. Có nội quy để tín đồ không vi phạm. 8. Có phẩm cách để phân biệt người trên kẻ dưới. 9. Có trang phục để biết người lớn kẻ nhỏ. 10. Có bằng và giấy chứng nhận của đạo. 11. Phải có bản nêu rõ ràng về pháp môn tu của đạo mình. 12. Cho người thắc mắc hỏi tự do về đạo của mình, tổ chức tu mà không từ chối bất cứ một câu nào, dù là câu khó nhất. Đạo nào có đầy đủ 12 phần nói trên thì đó là chánh đạo. Còn đạo nào mà không có đầy đủ 12 phần nêu ở trên thì đó là tà đạo. Kính thưa Thiếu tướng Vũ Chiến Thắng, Thứ trưởng Bộ Nội vụ, phụ trách Ban Tôn giáo Chính phủ. Bộ Nội vụ chỉ cần có văn bản nêu 12 phần như nói trên để nhân dân biết chánh đạo là tổ chức như thế nào. Còn tà đạo thì họ không thể thực hiện được 12 phần như nói ở trên. Khi có văn bản của Bộ Nội vụ công bố ra rồi, người nào tổ chức tu theo đạo chánh thì họ dễ dàng thực hiện ngay. Còn đạo tà thì không thể nào thực hiện được. Phần góp ý về đạo tà của tôi đến đây là hết. Xin trân trọng. Xin cảm ơn chị Uông Thị Kim Tuyến. Phần góp ý của chị thật sự là khoa học và hợp lý lắm chị ạ. Xin hỏi ở đây có anh chị nào muốn góp ý thêm không ạ? Tôi xin góp ý. Tôi tên Nguyễn Thành Tài, cư ngụ huyện Nhà Bè, thành phố Hồ Chí Minh. Tôi xin có chút góp ý với Thiếu tướng Vũ Chiến Thắng, Thứ trưởng Bộ Nội vụ, phụ trách Ban Tôn giáo Chính phủ về tà đạo như sau. Hiện nay đạo chánh, đạo tà bị lẫn lộn. Vì vậy nhân dân không biết đạo nào là đạo chánh, đạo nào là đạo tà. Nay Bộ Nội vụ ra thông báo sắp xếp các đạo và cấp giấy phép hoạt động mới để những chánh đạo yên lòng hoạt động. Nếu đạo tà thì không thể nào thực hiện được. Các góp ý của tôi như sau. Đạo thì phải có giáo lý. Giáo lý dạy có lợi cho tín đồ thì mới gọi là giáo lý đạo chánh. Giáo lý dạy có lợi cho tổ quốc mới gọi là đạo chánh. Đạo thì phải có giáo kinh. Giáo kinh trình bày thật rõ ràng mới gọi là giáo kinh đạo chánh. Giáo kinh trình bày mập mờ, không rõ ràng, linh thiêng, đây là giáo kinh của tà đạo. Rồi đạo thì phải có giáo lễ. Giáo lễ trình bày an vui cho người xem mới gọi là giáo lễ chánh đạo. Còn giáo lễ mà trình bày cho người xem họ ủ rũ, buồn rầu, chán nản, đây là giáo lễ của tà đạo. Kính thưa Thiếu tướng Vũ Chiến Thắng, Thứ trưởng Bộ Nội vụ,
phụ trách ban tôn giáo chính phủ. Thiếu tướng lấy 3 căn bản nêu ở trên thì sẽ biết đạo nào là chánh, đạo nào là tà, thì rất dễ xử lý mà không sợ ai phản đối. Nếu có ai phản đối, xin mời gặp nhóm nhân dân làm chủ quốc gia chúng tôi, mở cuộc tranh luận, bên nào thua thì phải đài thọ chi phí cho tất cả. Phần góp ý về đạo tà của tôi đến đây xin hết. Trân trọng. Xin cảm ơn anh Nguyễn Thành Tài. Có các anh chị nào có ý kiến thêm không ạ? Tôi xin có ý kiến. Dạ, xin mời anh Thoảng ạ. Tôi tên Phạm Văn Thoảng, cư ngụ tại quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh. Tôi xin góp ý với Thiếu tướng Vũ Chiến Thắng, Thứ trưởng Bộ Nội vụ, phụ trách Ban Tôn giáo Chính phủ về tà đạo như sau. Trong bài phát biểu của Thiếu tướng có phát biểu tôn giáo thì phải có hiến chương. Tôi xin góp ý về hiến chương của tôn giáo như sau. Tất cả các tôn giáo thành lập ra có 2 mục đích. Một là giúp con người khi còn sống trong nhân, nghĩa, lễ, trí, tính. Hai là giúp con người sau khi chết đạt được chân, thiện, mỹ. Trên đây là thông thường của các tôn giáo. Vì vậy, một tôn giáo chân chính áp dụng nội bộ chỉ cần 2 phần như sau là đủ. 1. Điều lệ. 2. Nội quy là đủ. Thế nhưng hiến chương mà đem vào đạo thì đạo này tự nhiên có quyền lực ngay. Hiến chương là để sử dụng cho tổ chức điều hành thế giới. Nếu đạo của thế giới thì lập ra hiến chương được. Vì sao? Vì đạo của thế giới thì người ta sử dụng sức mạnh tổng hợp của thế giới bênh vực quyền lợi đạo của người ta. Còn cá nhân các đạo của nước Việt Nam thì đạo đó chỉ cần điều lệ 2 nội quy là đủ, không cần chi lớn lao là hiến chương. Kính thưa Thiếu tướng Vũ Chiến Thắng, Thứ trưởng Bộ Nội vụ, phụ trách Ban Tôn giáo. Đây là phần ý kiến riêng của tôi. Còn Bộ Nội vụ cho các đạo viết ra hiến chương là của Bộ Nội vụ. Phần góp ý về tà đạo của tôi đến đây là hết. Xin cảm ơn ạ. Xin cảm ơn anh Phạm Văn Thoảng. Có anh chị nào muốn góp ý nữa không ạ? Tôi xin đóng góp ý kiến. Dạ, xin mời anh Trần Minh Khánh ạ. Tôi tên là Trần Minh Khánh, cư ngụ tại quận 8, thành phố Hồ Chí Minh. Tôi xin góp ý với Thiếu tướng Vũ Chiến Thắng, Thứ trưởng Bộ Nội vụ về tà đạo như sau. Nói đến đạo tà thì đạo này không có quyển giáo lý. Tôi xin đưa ra cụ thể như sau. Thứ nhất, đạo thánh, tu để thành thánh, nếu thành gì khác là đạo tà. Thứ hai, đạo thần, tu để thành thần, nếu thành gì khác là đạo tà. Thứ ba, đạo tiên, tu để thành tiên, nếu thành gì khác là đạo tà. Thứ tư, đạo Phật, tu để thành Phật, nếu thành gì khác là đạo tà rồi đó. Trên đây là quan điểm của các đạo. Còn đạo tà, theo sự hiểu biết của văn học Việt Nam thì như sau. Đạo là đường đi, tà là của những người làm tà bậy nên gọi là đạo tà. Kính thưa Thiếu tướng Vũ Chiến Thắng, Thứ trưởng Bộ Nội vụ, phụ trách Ban Tôn giáo Chính phủ. Nếu Thiếu tướng muốn không cho đạo tà lưu hành ở Việt Nam thì Thiếu tướng chỉ cần làm chuyện nhỏ như sau thì đạo tà không thể nào tồn tại ở Việt Nam được. Thứ nhất, tất cả các đạo muốn lưu hành ở Việt Nam thì đạo đó phải có quyển giáo lý và trình bày đạo của mình phải thực tế và khoa học, có lợi cho người tu và có lợi cho tổ quốc. Thứ hai, tất cả các đạo muốn lưu hành ở Việt Nam thì đạo đó phải có quyển giáo kinh và trình bày đạo của mình phải thực tế và khoa học và có lợi cho người tu và có lợi cho tổ quốc. Thứ ba, tất cả các đạo muốn lưu hành ở Việt Nam thì đạo đó phải có quyển giáo lễ và trình bày đạo lễ của mình giúp ích cho người tu và quần chúng vui tươi. Đạo nào có 3 căn bản này thì được Ban Tôn giáo các cấp cấp phép hoạt động dưới sự giám sát của nhân dân. Nếu Thiếu tướng chỉ cần áp dụng đúng 3 phần này thì đạo tà không thể sang vào quốc gia Việt Nam được. Phần góp ý về đạo tà của tôi đến đây là hết. Trân trọng, cảm ơn. Xin cảm ơn anh Trần Minh Khánh.
Đợi có một ý kiến, tôi nói là cá nhân tôi thấy rất tuyệt vời. Đạo là phải có giáo lý, đạo phải làm lợi cho nhân dân, đạo phải làm lợi cho quốc gia. Chúng ta đều phải đồng ý điều đó, phải không các bạn? Thưa quý vị, tôi cũng xin có ý kiến. Tôi tên là Hoàng Trung Hiếu, hiện cư ngụ tại Đồng Nai. Tôi muốn góp ý kiến với Thiếu tướng Vũ Chiến Thắng, Thứ trưởng Bộ Nội vụ, phụ trách Ban Tôn giáo Chính phủ về tà đạo như sau. Đạo tà cũng gọi là đạo ma hay đạo của quỷ. Làm sao chúng ta phân biệt được ở trái đất này? Đạo nào cũng do con người tưởng tượng ra lập hết, thì không thể nói là đạo tà được, mà chúng ta hãy sử dụng danh từ là đạo tin đúng hay đạo tin không đúng mà thôi. Tôi xin đưa ví dụ. Một, ông A lập ra đạo Thánh thì ông tuyên bố đây là lời của Thánh dạy, nhưng cũng không ai kiểm được Thánh là ai, ở đâu, ai xác nhận đạo này là của Thánh. Không ai có thẩm quyền xác nhận đạo này, mà chỉ biết tin hay không tin mà thôi. Đây là quyền tự do tin hay không tin, tùy theo kiến thức của mỗi người. Thứ hai, rồi ông B lập ra đạo Thần thì ông tuyên bố đây là do lời của Thần dạy, nhưng cũng không ai kiểm được Thần là ai, ở đâu, ai xác nhận đạo này là của Thần. Không ai có thẩm quyền xác nhận đạo này, mà chỉ biết tin hay không tin mà thôi. Đây là quyền tự do tin hay không tin, tùy theo kiến thức của mỗi người. Thứ ba, rồi ông C lập ra đạo Tiên thì ông tuyên bố đây là do lời của Tiên dạy, nhưng cũng không ai kiểm được Tiên là ai, ở đâu, ai xác nhận đạo này là của Tiên. Không ai có thẩm quyền xác nhận đạo này, mà chỉ biết tin hay không tin mà thôi. Đây là quyền tự do tin hay không tin, tùy theo kiến thức của mỗi người thôi. Thứ tư, và ông D lập ra đạo Phật thì ông tuyên bố đây là do lời của Phật dạy, nhưng cũng không ai kiểm được Phật là ai, ở đâu, ai xác nhận đạo này là của Phật. Không ai có thẩm quyền xác nhận đạo này, mà chỉ biết tin hay không tin mà thôi. Đây là quyền tự do tin hay không tin, tùy theo kiến thức của mỗi người mà. Ở thế gian này, chúng ta thường nghe câu đạo ố đạo, tức là đạo này chê đạo kia, hay nói cách khác, đạo mình theo thì mình cho là chánh, còn người khác theo thì mình cho là tà đạo, tức là đạo không chánh. Nếu thiếu tướng chủ trương dẹp tà đạo thì dẹp đạo nào đây? Dẹp đạo ông A chăng? Hay dẹp đạo ông B, ông C hay là ông D? Nếu việc này mà làm không khéo thì sẽ có những phản ứng bằng câu nói là nhà nước Việt Nam không cho nhân dân được quyền tự do tôn giáo, tự do tín ngưỡng. Thì Thiếu tướng nghĩ sao đây? Kính thưa Thiếu tướng Vũ Chiến Thắng, Thứ trưởng Bộ Nội vụ, phụ trách Ban Tôn giáo Chính phủ. Để giải quyết vấn đề tà đạo này, tôi xin đóng góp một ý kiến nhỏ như sau. Nếu Thiếu tướng thấy được thì cho áp dụng, nếu không thì thôi vậy. Tôi xin góp ý kiến về xác nhận tà đạo của tôi như sau. Đạo nào cũng được công nhận hết, cho hành đạo tự do, đúng với hiến pháp và luật pháp. Tất cả các đạo đều phải có bản cam kết 3 không. 1. Không làm chuyện mê tín dị đoan. 2. Không bịa chuyện linh thiêng. 3. Không lừa đảo người khác. Hành gì thì cũng bằng khoa học thực tế. Nếu vi phạm điều gì, tòa án xử sao, chịu vậy, không khiếu nại. Trên đây là giai đoạn 1. Còn giai đoạn 2 thì phải có bộ hồ sơ gồm có 12 phần. 1. Cơ sở hoạt động hợp pháp. 2. Danh sách ban điều hành rõ ràng. 3. Quyển giáo lý của đạo, xuất bản hợp lệ. 4. Tổ chức đạo gồm bao nhiêu ban, bao nhiêu tổ. 5. Quyển giáo kinh của đạo, xuất bản hợp lệ. 6. Quyển giáo lễ của đạo, xuất bản hợp lệ. 7. Phải có điều lệ của đạo, không cần xuất bản. 8. Phải có bản nội quy, không cần xuất bản. 9. Phải có phẩm cấp của đạo, không cần xuất bản. 10. Phải có trang phục của đạo, không cần xuất bản. 11. Phải có mẫu bằng và giấy, cấp cho người tu theo đạo. 12. Phải có bản cam kết. Đạo không lừa đảo người khác, nếu lừa đảo thì bị xử theo bộ luật hình sự. Tất cả các đạo có đầy đủ 12 phần nói trên đều được cấp phép hoạt động tập trung theo luật tín ngưỡng tôn giáo số 02 trên 2016 trên QH14 của Quốc hội. Thiếu tướng cho ra văn bản như vậy,
Nếu đạo nào có đầy đủ hồ sơ thì các cấp tôn giáo địa phương cấp phép hoạt động tập trung, không cấm đạo nào hết. Phần góp ý về đạo Tà của tôi đến đây là hết. Trân trọng. Xin cảm ơn anh Hoàng Trung Hiếu. Có anh chị nào có ý kiến không đó? Tôi xin có góp ý kiến. Dạ, kính mời anh Mai Đăng Sơn ạ. Tôi tên là Mai Đăng Sơn, cư ngụ tại quận 10, thành phố Hồ Chí Minh. Tôi xin có đôi lời góp ý với Thiếu tướng Vũ Chiến Thắng, Thứ trưởng Bộ Nội vụ, phụ trách bên ban tôn giáo chính phủ về tà đạo như sau. Tôi có ý kiến như sau. Thiếu tướng đừng sử dụng đạo tà, vì sử dụng chữ này không đúng với sự thật chút nào. Vì sao tôi nói như vậy? Vì nói đạo nào đó là đạo tà thì phải có đạo chánh. Việc đạo chánh hay đạo tà này không cơ quan nào xác nhận được đạo chánh hay đạo tà. Hiến pháp và luật pháp nước Việt Nam cho tất cả công dân đều được bình đẳng trước pháp luật, và cho tất cả các đạo đều được bình đẳng trước pháp luật. Vì vậy, tất cả các công dân được quyền theo hoặc không theo một tôn giáo nào, hay một đạo giáo nào, hay một tín ngưỡng nào. Không ai được quyền ép buộc, dù người đó ở cấp bậc cao trong xã hội nhà nước Việt Nam cũng không được quyền ép buộc. Vì các phần nói trên, nên tôi có ý kiến và đề nghị với thiếu tướng hai phần như sau. Thứ nhất, tất cả các đạo được quyền kê khai đạo của mình tu có mấy pháp môn, kê khai đầy đủ và rõ ràng. Thứ hai, mỗi pháp môn tu có thành quả ra sao phải chứng minh thật rõ ràng, thực tế và khoa học, thì được cấp giấy phép hoạt động theo luật số 02/2016 trên QH14. Ở nước Việt Nam ta có nhiều đạo, mỗi đạo có nhiều pháp môn tu. Có vị bảo đạo họ tu có 84.000 pháp môn tu. Đây quả là đạo quá siêu việt. Rồi có vị bảo đạo họ tu có 6 pháp môn tu. Rồi có vị bảo đạo họ tu có 1 pháp môn tu. Dù có 84.000 pháp môn tu hay có 6 pháp môn tu, có 1 pháp môn tu, đây là đạo của người ta tổ chức tu. Chính quyền là người phục vụ nhân dân, ai muốn tu bao nhiêu pháp môn tùy ý. Chính quyền chỉ có 2 việc làm với đạo. Thứ nhất, chính quyền nhận lời kê khai của đạo có mấy pháp môn tu. Thứ hai, tu theo pháp môn đăng ký nào thì đăng ký pháp môn đó, không được tu sai. Giống như các ngành, đăng ký hành nghề gì thì hành nghề đúng nghề đó. Hành nghề sai thì bị phạt, còn sai nhiều thì phải ra tòa. Đạo tu cũng vậy, đăng ký pháp môn nào phải tu đúng pháp môn đó. Tu sai pháp môn thì bị phạt hành chánh, sai quá nhiều thì đưa ra tòa xử. Còn ở mức độ nào thì tòa quyết định. Tất cả người tu ai cũng phải có bản cam kết 2 phần. Thứ nhất là tôi tu sai bị phạt hành chánh. Thứ hai, tôi tu mà đi lừa đảo lấy tiền của người khác thì tôi bị tòa xử về tội lừa đảo, không khiếu nại. Còn riêng người tu mà hành các nghề như sau thì ban tôn giáo cấp cho họ giấy phép hành nghề tâm linh. Như 1. Nếu hành nghề cúng sao trên trời, giấy phép ghi là thầy pháp cúng sao. Thầy này phải có giấy cam kết cúng sao mà không hiệu quả thì tôi phải hoàn tiền đủ 100%. Nếu thiếu, tôi bị tòa xử theo bộ luật hình sự về tội lừa đảo. Thứ hai, nếu hành nghề bán bùa cho học sinh thi đậu, giấy phép ghi là thầy bán bùa cho học sinh thi đậu. Thầy này phải có giấy cam kết bán bùa cho học sinh thi mà không đậu thì tôi phải hoàn tiền đủ 100%. Nếu thiếu, tôi bị tòa xử theo bộ luật hình sự về tội lừa đảo. Thứ ba, nếu hành nghề bán phép cho người nào làm gì đó, giấy phép ghi là thầy bán phép chuyên nghiệp. Thầy này phải có giấy cam kết tôi bán phép mà người mua sử dụng không hiệu quả thì tôi hoàn tiền đủ 100%. Nếu thiếu, tôi bị tòa xử theo bộ luật hình sự về tội lừa đảo. Thứ tư, nếu hành nghề trục vong, giấy phép ghi là thầy trục vong chuyên nghiệp. Thầy này phải có giấy cam kết
tôi trục vong mà không hiệu quả thì tôi hoàn tiền đủ 100%. Nếu thiếu, tôi bị tòa xử theo Bộ luật hình sự về tội lừa đảo. Kính thưa Thiếu tướng Vũ Chiến Thắng, Thứ trưởng Bộ Nội vụ, phụ trách Ban Tôn giáo Chính phủ, phần góp ý về đạo tà của tôi đến đây là hết. Trân trọng. Xin chân thành cảm ơn anh Ba Đăng Sơn. Xin hỏi có anh chị nào có thêm ý kiến gì nữa không ạ? Nếu mọi người không còn ai góp ý kiến nữa thì tôi xin bổ sung thêm một số ý kiến như sau. Tôi xin góp ý thêm 3 phần. Phần 1. Trước khi góp ý kiến, tôi xin kể qua về luật pháp nước Việt Nam, là luật pháp tiên tiến nhất thế giới. Nhất thế giới ở chỗ nào? Xin thưa, đầu tiên là người lập ra hiến pháp là vua chúa lập ra để cai trị nhân dân, gọi là quân chủ lập hiến. Nói rõ hơn là gia đình vua chúa cai trị nhân dân. Thứ hai, những người giàu lập ra hiến pháp để cai trị nhân dân. Đương nhiên họ phải biết ra hiến pháp và luật pháp có lợi cho họ. Thứ ba, 5 thành phần là sĩ, nông, công thương và binh lập ra hiến pháp không phải để cai trị nhân dân mà phân công 5 thành phần như sau. 1. Đảng Cộng sản Việt Nam lãnh đạo quốc gia. 2. Nhân dân Việt Nam làm chủ quốc gia. 3. Cán bộ Việt Nam làm việc theo nhu cầu chính đáng của nhân dân. 4. Các bộ ngành Việt Nam quản lý các việc làm của nhân dân. 5. Hiến pháp và luật pháp Việt Nam cho toàn dân được 6 quyền. 1 là tự do tôn giáo. 2 là tự do lập đạo. 3 là tự do tín ngưỡng. 4 là tự do lập hội. 5 là tự do phát biểu. 6 là tự do viết sách. Nói tóm lại, người dân Việt Nam được tự do hoàn toàn. Không cơ quan nào cấm cản một điều gì. Việt Nam là một nước dân chủ đúng mức mà trên thế giới không nước nào có được. Nhưng tổ chức thực hiện chưa hoàn hảo. Vì vậy tôi xin đóng góp với Bộ Nội vụ về thực thi hiến pháp và luật pháp đúng mức tự do như sau. Vừa rồi tôi xem trên mạng bàn tán xôn xao về một tổ chức câu lạc bộ tình người ở quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội, mà mỗi người bình luận một kiểu. Vì sao vậy? Vì Bộ Nội vụ, hay nói đúng hơn là Sở Nội vụ thành phố Hà Nội, chưa làm tròn trách nhiệm của mình. Câu lạc bộ Tình Người, một câu lạc bộ đã hoạt động từ nhiều năm nay, có trụ sở tại một số thành phố và nổi lên với nhiều hoạt động từ thiện. Nhưng theo phản ánh của một số người dân tới alo chào buổi sáng thì câu lạc bộ có mô hình như là câu lạc bộ đa cấp, truyền đạo cho người dân, nhưng có những yếu tố mê tín dị đoan và từ đó trục lợi trên niềm tin của các thành viên. Thậm chí một số người dân cho biết là đã có nhiều thành viên tham gia câu lạc bộ này không lâu thì đều khiến gia đình lục đục, bởi họ bỏ bê công việc, bỏ bê gia đình, bỏ nhiều tiền của để đi cúng lễ giải nghiệp. Có đúng như vậy hay không? Và câu chuyện này cụ thể như thế nào? Phóng viên alo chào buổi sáng những ngày qua đã đi tìm hiểu. Trong mọi hoạt động. Câu lạc bộ Tình Người ra mắt tháng 7 năm 2019, có địa chỉ trụ sở chính tại phường Yên Hòa, quận Cầu Giấy, Hà Nội. Tuy nhiên trước đó tổ chức này hoạt động dưới tên gọi Chi hội Chữ Thập Đỏ Tình Người. Tổ chức này đã hoạt động được 11 năm. Phản ánh tới alo chào buổi sáng, một số người từng tham gia câu lạc bộ cho biết sau một thời gian tham gia, họ nhận thấy câu lạc bộ tuyên truyền một số nội dung không thực sự đúng với chánh pháp. Theo một số thành viên cũ của câu lạc bộ Tình Người, các học viên ở đây được huấn luyện rất kỹ để gieo duyên, có nghĩa là tìm kiếm người mới vào tham gia câu lạc bộ. Nói một cách ngắn gọn rằng là tất cả những người có vấn đề về gia đình, về nội tâm, và có thu nhập tốt, thậm chí có địa vị xã hội nữa, là đều nằm trong cái vòng gọi là cái vòng xoáy, người ta gọi là gieo duyên, nhưng thực ra mình dùng từ là từ lôi kéo. Đây là đoạn ghi âm buổi học của thầy Phi Long, chủ tịch kiêm đồng sáng lập câu lạc bộ do các học viên cũ cung cấp. Các anh chị nhớ là bước 1 là làm quen, bước 2 là thường xuyên đi uống nước với họ để tìm hiểu về con người họ, thấy được điểm yếu thiếu của họ. Bước 3 tham quan đến nhà của họ chơi thì để ý xem xét bố mẹ họ, vợ chồng, con cái họ thế nào để biết con người của họ. Đến cơ quan của họ thì xem cách họ quan hệ với bạn bè đồng nghiệp thế nào để biết họ yếu thiếu điều gì. Hay không ạ? Không phải duyên bất tận không ạ? Cái việc thực hiện sứ mệnh là dễ vô cùng. Theo các thành viên đã rời bỏ câu lạc bộ, sau khi đã có niềm tin thì câu lạc bộ sẽ giảng dạy sâu hơn về tâm linh cho học viên, trong đó có việc đổ tiền để giải nghiệp.
Ví dụ những bộ lưu đồng như thế này được câu lạc bộ bán cho viên ngay tại trụ sở, giá rẻ nhất một bộ là 59 triệu đồng. Có các vật dụng khác đi kèm theo thì giá có thể lên 84 triệu. Chuyển khoản cho Diệp được coi là thân cận của ban tổ chức câu lạc bộ. Lúc đầu thì bọn tôi hoan hỉ lắm, vì chúng tôi là thật sự là muốn đi làm việc thiện cho xã hội mà, lan tỏa ra cộng đồng mà. Nhưng bắt đầu đi vào vấn đề tâm linh, bốc bát hương, đồ đồng các thứ bị định hướng thì tôi mới biết rằng là cái số tiền mà người ta bán cho cái bộ đồng đấy nó quá cao so với cái giá của bên ngoài. Thì lúc đấy chúng tôi mới tỉnh ngộ và chúng tôi mới ngồi, chúng tôi thống kê lại là mỗi tháng chúng tôi đóng bao nhiêu tiền hồi hướng và mỗi tháng chúng tôi đóng đi để xây nhà, xây cửa đấy, thì đó là con số rất là khủng. Thì tôi mới biết là thực chất chúng tôi đang bị lừa và đang bị dẫn dắt vào u mê. Những hội viên này còn cho biết họ đóng tiền hồi hướng đều đặn hàng tháng, không ai dưới 1 triệu, có người 5 đến 6 triệu một tháng. Nhưng đặc biệt là có những khoản đóng góp lên đến hàng chục, hàng trăm triệu đồng như ủy nhiệm chi này, đến 500 triệu. Nhưng câu lạc bộ hoàn toàn không rõ ràng minh bạch về những khoản chi tiêu. Bộ Nội vụ hay Sở Nội vụ thành phố Hà Nội chưa làm tròn trách nhiệm như thế nào? Bộ Nội vụ hay Sở Nội vụ thành phố Hà Nội là cơ quan quản lý tổ chức câu lạc bộ tình người này. Bộ Nội vụ hay Sở Nội vụ thành phố Hà Nội vừa nghe tổ chức câu lạc bộ tình người này xuất hiện thì tức tốc phải cho cán bộ đến hướng dẫn tổ chức câu lạc bộ tình người này các phần như sau. 1. Nhà nước cho tự do thành lập tổ chức. Nay các ông bà thành lập tổ chức câu lạc bộ tình người này thì phải làm các thủ tục như sau. Câu lạc bộ tình người là chuyên giúp đỡ: 1. Những người già neo đơn. 2. Những người kém may mắn. 3. Những trẻ mồ côi, vân vân. Đây là một điều rất tốt, rất trân trọng. Chúng ta sống trong nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa Việt Nam. Làm gì thì cũng phải đúng luật. Nếu tổ chức thật tốt thì được khen thưởng. Còn trái lại, lợi dụng tổ chức để lường gạt tiền của người khác thì bị phạt do tòa án quyết định. Vậy chúng tôi xin hướng dẫn các ông bà làm thủ tục để thành lập câu lạc bộ tình người, gồm có các giấy tờ như sau. Trình cho Sở Nội vụ thành phố Hà Nội gồm: 1. Đơn đề nghị thành lập câu lạc bộ tình người. 2. Địa điểm hợp pháp. 3. Danh sách đại diện và các thành viên của câu lạc bộ tình người lâm thời, gồm có mấy ban và mấy tổ. 4. Chủ trương hoạt động. 5. Điều lệ. 6. Nội quy. 7. Cam kết không lợi dụng tổ chức câu lạc bộ để lừa đảo. Nếu lừa đảo thì bị đưa ra tòa án hình sự xét xử theo luật định về tội lừa đảo. Trên đây là hồ sơ để thành lập tổ chức câu lạc bộ tình người. Phần thứ hai, Sở Nội vụ thành phố Hà Nội nhanh chóng thành lập đoàn giám sát nhân dân gồm các thành phần như sau để giám sát tổ chức câu lạc bộ tình người này. Thành phần như sau. 1. Ủy ban Mặt trận Tổ quốc thành phố Hà Nội hoặc quận Cầu Giấy đề cử người làm trưởng ban giám sát tổ chức câu lạc bộ tình người này. 2. Các thành viên trong ban giám sát gồm Hội đồng Nhân dân ở quận Cầu Giấy, Hội Thanh niên ở quận Cầu Giấy, Hội Phụ nữ ở quận Cầu Giấy, các hội đoàn ở quận Cầu Giấy. Số lượng thành viên càng nhiều càng tốt, vì đây là một tổ chức nhân dân làm chủ quận Cầu Giấy, tự nguyện, không lương. Bộ Nội vụ theo công thức này mà cho áp dụng toàn quốc thì không tổ chức nào phàn nàn. Phần thứ ba, còn áp dụng cho tôn giáo, đạo giáo, tín ngưỡng thì công thức như sau. Bất cứ cá nhân hay tổ chức nào muốn thành lập tôn giáo, đạo giáo, tín ngưỡng thì công thức như sau. 1. Phải có trụ sở hợp pháp. 2. Phải có giáo lý rõ ràng và khoa học, đã được xuất bản hợp lệ. 3. Phải có danh sách các thành viên phụ trách ban và tổ. 4. Phải có giáo kinh, cũng đã được xuất bản hợp lệ. 5. Phải có giáo lễ, cũng đã được xuất bản hợp lệ. 6. Phải có bản điều lệ. 7. Phải có bản nội quy. 8. Phải có bản cam kết 40. 01. Không truyền bá đạo phản khoa học. 02. Không lợi dụng tôn giáo, đạo giáo, tín ngưỡng để lừa đảo. 03. Không lợi dụng tôn giáo, đạo giáo, tín ngưỡng làm mất an ninh địa phương và quốc gia. 04. Không lợi dụng tôn giáo, đạo giáo, tín ngưỡng làm tổn hại môi trường. Nếu tổ chức hay cá nhân nào vi phạm 4 điều cam kết nêu trên thì bị tòa án xử theo luật định.
Phần này cũng để cho nhân dân làm chủ quốc gia thực hiện 4 quyền. 1. Dân biết. 2. Dân bàn. 3. Dân làm. 4. Dân kiểm tra, cũng gọi là dân giám sát. Với các thành phần: 1. Ủy ban mặt trận hoặc hội đồng nhân dân ở quận hay huyện. 2. Hội thanh niên ở quận hay huyện. 3. Hội phụ nữ ở quận hay huyện. 4. Tất cả các hội, đoàn có ở quận hay huyện tham gia đoàn nhân dân giám sát này. Số lượng thành viên càng nhiều càng tốt, vì đây là một tổ chức nhân dân làm chủ tự nguyện, không lương. Bộ Nội vụ theo công thức này mà cho áp dụng toàn quốc, thì không cá nhân hay tổ chức nào nói nhà nước không cho tự do tôn giáo, đạo giáo, tín ngưỡng. Phần góp ý của tôi đến đây là hết. Trân trọng. Xin chân thành cảm ơn anh Đoàn Trúc Nhân một lần nữa. Xin hỏi có ai có ý kiến gì không ạ? Nếu như mọi người không ai góp ý nữa, tôi xin được tổng hợp ý kiến đóng góp của nhóm tập thể nhân dân làm chủ quốc gia chúng tôi, trình bày thông qua bức thư gửi đến ông Vũ Chiến Thắng, Thứ trưởng Bộ Nội vụ, phụ trách Ban Tôn giáo Chính phủ. Phần này xin được nhờ chị Huỳnh Thị Thu Lan, anh Trần Minh Khánh và anh Nguyễn Thành Tài trình bày. Xin kính mời các anh chị ạ. Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, độc lập, tự do, hạnh phúc. Chúng tôi là nhóm nhân dân Việt Nam làm chủ quốc gia Việt Nam theo sự phân công của Đảng Cộng sản Việt Nam. Địa chỉ liên lạc: 1. Hoàng Thị Thu Hồng, email honghoang@hotmail.com. Địa chỉ chung cư Bình Quế 2, số 636A, Xô Viết Nghệ Tĩnh, phường 25, quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh. Địa chỉ 2. Mai Đăng Sơn, email sơn.md.ts24a@gmail.com, 285/94B, Cách mạng tháng 8, phường 12, quận 10, thành phố Hồ Chí Minh. Kính gửi Thiếu tướng Vũ Chiến Thắng, Thứ trưởng Bộ Nội vụ, phụ trách Ban Tôn giáo Chính phủ, trích yếu về việc xin đóng góp với bài phát biểu của Thiếu tướng mà báo Tuổi Trẻ Online đăng ngày 2 tháng 4 năm 2021 về ngăn chặn các hiện tượng tà đạo. Chúng tôi xin góp ý như sau. Căn cứ hiến pháp của nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam năm 2013, Nghị định 162 của Thủ tướng Chính phủ, Luật tín ngưỡng tôn giáo số 02/2016/QH14 của Quốc hội. 3 luật này cho toàn dân được tự do tín ngưỡng, tôn giáo, theo hoặc không theo một tôn giáo nào, không ai được quyền ép buộc. Tuy luật đã có, nhưng chưa có thông tư hướng dẫn. Vì vậy mà nhân dân không biết tu theo đạo nào thì gọi là đạo tà, không biết làm gì thì gọi là mê tín. Để nhân dân biết mà không vi phạm, cũng như chính quyền biết mà xử lý đúng luật, cơ quan nhà nước phải có trách nhiệm ban hành thông tư hướng dẫn này một cách rõ ràng, cụ thể. Chúng tôi nhận thấy trong hệ thống các cơ quan nhà nước hiện nay, không cơ quan nào có năng lực soạn thảo ra thông tư hướng dẫn về đạo tà và mê tín để Bộ Nội vụ ký ban hành. Vì vậy, nhóm tập thể nhân dân làm chủ quốc gia chúng tôi xin góp ý với ông Thứ trưởng Bộ Nội vụ Vũ Chiến Thắng, cũng là người phụ trách về tôn giáo trung ương, về thông tư hướng dẫn về tà đạo và mê tín như sau. Trong nước Việt Nam, Bộ Nội vụ đang quản lý có tất cả là 16 đạo, nhưng có 6 đạo lớn có thể góp ý về thông tư hướng dẫn này, gồm Phật giáo, Công giáo, Tin lành, Hồi giáo, Cao đài, Hòa hảo. Trong các đạo này đều có đủ các thành phần quần chúng nhân dân là sĩ, nông, công, thương, binh. Bộ Nội vụ nên đề nghị 6 đạo này hoặc 10 đạo còn lại
cùng với các tầng lớp quần chúng nhân dân, bất cứ đạo nào, bất cứ thành phần nào có kiến thức, hiểu biết sâu rộng, hãy góp ý về hai phần. Một là người dân tu sao gọi là tà đạo. Hai là người dân làm gì gọi là mê tín. Khi các tôn giáo góp ý xong thì Bộ Nội vụ ký ban hành thông tư hướng dẫn này để toàn dân cũng như chính quyền các cấp hiểu thế nào tà đạo và mê tín. Từ đó nhân dân biết để không vi phạm, chính quyền biết để xử phạt không sai luật. Kính thưa Thiếu tướng Vũ Chiến Thắng, Thứ trưởng Bộ Nội vụ, phụ trách Ban Tôn giáo Chính phủ. Đạo Phật là tôn giáo mà hiện nay được Giáo hội Phật giáo Việt Nam lãnh đạo. Thế nhưng có hai vị. Một là vị hòa thượng có chức vụ lãnh đạo cao và uy tín trong hàng ngũ Giáo hội Phật giáo Việt Nam. Một là vị thượng tọa, tiến sĩ Phật học, lừng danh khắp trong và ngoài nước. Khi chúng tôi theo dõi trên mạng YouTube hoặc là website giảng dạy về Phật Pháp, nhận thấy có một số vấn đề khiến chúng tôi hoang mang trong quá trình tìm hiểu về đạo Phật. Đó là lời giảng mâu thuẫn giữa hai vị này. Đơn cử như sau. Trường hợp 1 nói về các pháp môn trong đạo Phật. Có vị hòa thượng trên giảng Đức Phật dạy có 84.000 pháp môn. Còn vị thượng tọa tiến sĩ Phật học nói chỉ có một pháp môn là Tứ Diệu Đế. Các pháp môn còn lại như Pháp Hoa Tông, Hoa Nghiêm Tông, Thiên Thai Tông, Thiền Tông là do Phật giáo Trung Quốc dựng lập. Trường hợp 2 nói về phương tiện giải thoát thì vị hòa thượng trên dạy tu theo kinh Pháp Hoa để ngộ nhập tri kiến Phật thì được giải thoát. Còn vị thượng tọa tiến sĩ Phật học giảng dạy tu theo Tứ Diệu Đế để trở thành A-la-hán là giải thoát. Trường hợp 3 nói về cách thức tu hành và công phu. Vị hòa thượng đáng kính trên dạy người mới tu còn ăn uống bình thường, nâng cao lên một bước là chỉ ăn rễ cây, lá cây, trái cây. Sau cùng một tuần trở lên mới ăn cơm một lần hoặc là không ăn mới giải thoát được. Rồi khi có một Phật tử thắc mắc về lời giảng trên của vị hòa thượng thì vị thượng tọa tiến sĩ Phật học trả lời rằng ông này là ông thầy ngoại đạo hay là ông thầy Phật giáo. Nếu là ông thầy ngoại đạo thì biết ông thầy này là mê tín, khoản khoa học. Nếu đó là ông thầy tu sĩ Phật giáo thì ông này chưa học Phật ngày nào. Vị thượng tọa tiến sĩ Phật học này còn giảng thêm Đức Phật trải qua phương pháp khổ hạnh như thế này trong hơn 5 năm suốt chết, mai là Đức Phật giác ngộ ra. Giáo hội Phật giáo Việt Nam là một tổ chức lớn, tuy nhiên hơi đáng tiếc là để xảy ra những trường hợp sơ suất đã nêu trên. Vậy nên chúng tôi kính đề nghị Ban Hoằng Pháp Trung ương xem xét lại để đạo Phật không bị các tôn giáo bạn chê cười. Kính thưa Thiếu tướng Vũ Chiến Thắng, Thứ trưởng Bộ Nội vụ, phụ trách Ban Tôn giáo Chính phủ. Và thời gian qua có rất nhiều hiện tượng lợi dụng tôn giáo tín ngưỡng để trục lợi, làm những điều được gọi là mê tín, lôi kéo lòng tin của người dân để làm những điều gọi là dị đoan. Các hiện tượng này gây ra sự hoang mang và sợ hãi trong quần chúng nhân dân, gây bất ổn cho xã hội, tạo nên sự phản cảm trong cái nhìn của người dân trong nước và quốc tế, và cũng gây rất nhiều khó khăn cho chính quyền trong việc quản lý, kiểm soát và xử lý các hành vi được cho là gieo mê tín dị đoan. Bởi lý do luật tôn giáo tín ngưỡng vẫn chưa được chặt chẽ, chưa được rõ ràng vì còn thiếu thông tư hướng dẫn chi tiết và cụ thể. Từ các thực trạng này, nhóm tập thể nhân dân Việt Nam làm chủ quốc gia chúng tôi xin góp ý thêm 10 phần để người dân thích tu theo tôn giáo nào
thì vào tôn giáo đó tu mà không bị sai lầm, đúng với sự ham muốn của họ. Còn chính quyền thì rất dễ kiểm soát, cụ thể như sau. Thứ nhất, đã là tôn giáo thì phải có tổ chức phân công cụ thể, như trong cơ cấu tổ chức phải phân thành các ban rõ ràng, số lượng ban, thành phần chức năng, nhiệm vụ của từng ban. Công bố sơ đồ tổ chức này để nhân dân và chính quyền biết. Thứ hai, tôn giáo thì phải có quyển giáo lý để tín đồ tu theo giáo lý không bị sai. Thứ ba, tôn giáo thì phải có giáo kinh để tín đồ đọc và hiểu tôn giáo họ tu. Thứ tư, tôn giáo thì phải có giáo lễ để tín đồ thực hành không sai. 5. Tôn giáo thì phải có trang phục để tín đồ mặc đồng bộ. 6. Tôn giáo thì phải có giấy phép chứng nhận để tín đồ yên lòng mình là người của tôn giáo đó. Thứ 7. Tôn giáo thì phải có nội quy, tín đồ căn cứ vào đó mà hoạt động theo để không sai phạm. Thứ 8. Tôn giáo thì phải có cơ sở, cơ sở nào tu theo pháp môn nào thì phải treo cái bản pháp môn tu đó để nhân dân biết tùy theo sở thích mà đến tu. Thứ 9. Tôn giáo phải có bản cam kết về pháp môn tu của tôn giáo mình, không được tu sai. 10. Tất cả tôn giáo đều phải cho người dân được hỏi tự do khi có ai thắc mắc. Nếu không cho hỏi tự do thì tôn giáo đó không trung thực. Trên đây là 10 phần rất quan trọng. Nếu Bộ Nội vụ thực hiện nghiêm chỉnh được như vậy thì không có tôn giáo nào vi phạm. Các cơ sở tôn giáo nào thực hiện đúng 10 phần nói trên, ban tôn giáo địa phương phải cấp giấy phép hoạt động tập trung cho tôn giáo này. Các cơ sở tôn giáo nào chưa đủ hồ sơ thì tạm thời ngưng hoạt động. Khi nào có đầy đủ thì cho hoạt động. Có như vậy mới đúng là nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, cho tự do tín ngưỡng tôn giáo không hạn chế. Kính thưa Thiếu tướng Vũ Chiến Thắng, Thứ trưởng Bộ Nội vụ, phụ trách ban tôn giáo chính phủ. Khi Bộ Nội vụ thực hiện được như vậy thì thế giới rất hoan nghênh, toàn dân rất hài lòng, cán bộ có nhiệm vụ rất dễ thực thi pháp luật. Những kẻ xấu không cách nào gièm pha pháp luật của nước ta. Vấn đề bản hiệu và cơ sở tôn giáo, chúng tôi xin góp ý với vài ví dụ cụ thể như sau. Thứ nhất, cơ sở Phật giáo phải ghi rõ chùa, danh hiệu, địa chỉ chùa, chùa chủ trương tu cái gì, pháp môn nào, tu đúng giáo lý được giác ngộ giải thoát, tu sai giáo lý bị đi sáu nẻo luân hồi. Cơ sở 2, cơ sở công giáo ghi rõ nhà thờ, danh hiệu, địa chỉ nhà thờ chủ trương tu cái gì, tu theo phương pháp nào, tu đúng giáo lý được lên nước thiên đàng sống đời đời, tu sai giáo lý bị xuống địa ngục. Đó là vài ví dụ đối với 2 trong 6 tôn giáo lớn nhất hiện nay. Đối với các tôn giáo khác thì cũng tương tự như vậy và ghi rõ chủ trương của tôn giáo mình. Nếu tôn giáo nào không có bản ghi rõ ràng thì không được cấp phép hoạt động. Nếu các cơ sở tôn giáo có ghi bản rõ ràng nhưng không làm đúng theo bản đã ghi thì cho kiểm tra, xử lý thật nghiêm để tránh trường hợp các cơ sở tôn giáo lợi dụng lòng tin tín ngưỡng tôn giáo của nhân dân mà làm những chuyện mập mờ trái pháp luật. Kính thưa Thiếu tướng Vũ Chiến Thắng, Thứ trưởng Bộ Nội vụ, phụ trách ban tôn giáo chính phủ, phần góp ý của nhóm tập thể nhân dân làm chủ quốc gia của chúng tôi xin hết. Trân trọng. Thành phố Hồ Chí Minh, ngày 9 tháng 4 năm 2021. Đại diện Hoàng Thị Thu Hồng. Danh sách 12 nhân dân làm chủ quốc gia theo sự phân công của Đảng Cộng sản Việt Nam. Thứ nhất, Hoàng Thị Thu Hồng. Thứ hai, Đoàn Trúc Nhân. Thứ ba, Phạm Văn Thoản.
Thứ tư, Trần Minh Khánh. Thứ năm, Hoàng Trung Hiếu. Thứ sáu, Nguyễn Thành Tài. Thứ bảy, Mai Đăng Sơn. Thứ 8, Uông Thị Kim Tiến. Thứ 9, Võ Thị Tuyết Vi. Thứ 10, Nguyễn Văn Nhàn. Thứ 11, Nguyễn Ngọc Thiện. Thứ 12, Huỳnh Thị Thu Lan. Kính thưa quý vị, phần trên là phần 1, cũng là phần tổng hợp các ý kiến đóng góp của nhóm tập thể nhân dân làm chủ quốc gia của chúng tôi gửi đến ông Vũ Chiến Thắng, Thứ trưởng Bộ Nội vụ, phụ trách Ban Tôn giáo Chính phủ, thông qua bài báo về vấn nạn tà đạo mà báo Tuổi Trẻ Online đã đăng lúc 20 giờ 40 phút ngày 2 tháng 4 2021.